Ở trong phần này, chúng ta cùng tìm hiểu cách thay đổi màu mắt. Các bạn có thể tải ảnh minh họa qua những đường dẫn mình link kèm ở trong phần mô tả. Bây giờ mình sẽ nhấp vào đây để tạo một layer mới. Ngoài ra các bạn có thể nhấn phím tắt là Ctrl Shift N. Sau đó nhấn phím Ctrl và dấu cộng để phóng lớn lên. Bây giờ chúng ta chọn lại layer background. Sau đó nhấp vào đây, chọn Object Selection. Các bạn hãy nhấn giữ phím Shift, tạo vùng chọn như vậy. Thì nó sẽ tự động tạo vùng chọn quanh mắt của người mẫu. Chúng ta nhấp vào layer 1, di chuyển sang bên tay trái, chọn công cụ Brush. Ngoài ra các bạn có thể nhấn phím tắt là B. Xuống dưới một chút, các bạn hãy nhấp vào đây để chọn màu sắc. Các bạn muốn mắt màu nào thì chọn màu đó. Ví dụ, mình chọn màu xanh lá. Sau đó, chúng ta nhấp vào OK. Mình sẽ nhấp vào đây để kéo con này ra chỗ khác. Bây giờ chúng ta nhấn chuột phải để chọn loại Brush. Chúng ta chọn loại Brush mềm. Và các bạn có thể chọn kích thước ở đây. Ngoài ra các bạn có thể nhấn phím đóng mở ngoặc để thay đổi kích thước. Và sau đó mình tô lên như vậy thì các bạn thấy cái brush nó bị giới hạn bởi vùng chọn, nó không bị lem ra ngoài. Chúng ta thực hiện tương tự với mắt còn lại. Bây giờ chúng ta nhấp vào blending mode, chọn chế độ multi blend, như các bạn thấy rất đẹp đúng không? Ngoài ra các bạn có thể thử với chế độ overlay hoặc soft light. Trong trường hợp này thì mình thấy multi blend cho kết quả tốt nhất. Sau đó chúng ta nhấn Ctrl D để bỏ chọn. Các bạn có thể nhấp vào opacity, giảm lại một chút. Ví dụ như mình để khoảng 70% như vậy. Trông rất tự nhiên. Chúng ta có thể giảm thêm chút nữa. Các bạn thấy rất đẹp đúng không? Mình sẽ tăng lên lại khoảng 70% nhé. Bây giờ mình sẽ nhấp vào đây để tạo một layer mask. Sau đó chúng ta nhấp vào đây để đưa màu sắc về mặc định. Các bạn có thể nhấp vào đây để đổi qua lại hoặc nhấn phím X ở trên bàn phím. Chúng ta sử dụng brush màu đen và tô vào đây thì các bạn sẽ thấy rằng cái màu đen của trong mắt nó thấy rõ hơn bởi vì nó không bị tác động của cái màu xanh này nữa. Bây giờ mình muốn đổi sang màu khác thì chúng ta nhấp vào đây để tạo thêm một layer mới. Sau đó nhấn giữ phím Ctrl và nhấp vào layer phía dưới thì các bạn thấy nó có một cái vùng chọn như vậy. Và chúng ta nhấp vào đây để tắt đi. Sau đó các bạn chọn công cụ Brush và nhấp vào đây, mình muốn sử dụng màu xanh này đi. Và bây giờ các bạn chỉ việc tô lên như vậy. Các bạn thấy rất dễ đúng không? Sau đó chúng ta nhấp vào đây, chọn chế độ Multi Blend, nhấn Ctrl D để bỏ chọn. Và nhấp vào đây, giảm opacity lại một chút. Rất tuyệt đúng không ạ? Bây giờ các bạn hãy nhấn giữ phím Alt, nhấp vào layer mask và kéo lên phía trên. Thì chúng ta sẽ sao chép được chính xác cái layer mask phía dưới. Như vậy chúng ta vừa tìm hiểu xong cách thay đổi màu mắt. Mình sẽ tạm dừng phần này tại đây và chúng ta chuyển sang phần tiếp theo để tìm hiểu những tính năng còn lại nhé.